Sao xi nhan bên phải mà chỉ đi sang trái? Cho tôi xem giấy tờ và đưa xe vào lề. Tại đường đông quá anh ơi, thế nên em hơi nhầm tí. Người yêu em cũng công an, bỏ qua cho em lần này. Người nào mắc lỗi giao thông cũng lấy thân quen làm cớ. Người yêu chỉ cũng công an, vẫn theo quy định mà làm. Alo anh yêu à, em hôm nay đến quá. Đang đi xe bình thường thì công an chặn đường. Chỉ là mắc lỗi sương sương, cũng do em hơi bị cuống. Mà công an cũng không thương, quyết lỗi sao phạt bằng được. Rồi người em có sao không? Trước tiên không nên nổi nóng, từ từ bình tĩnh xem sao, bắt xe ở đoạn đường nào. Trong sáng vẫn quen, ôi đúng anh yêu. May quá thì thôi, Em đi ra đi, anh đang làm việc. anh muốn làm gì? Nếu đã đi Mày ăn ôm